Sao mày mua chưa má niệm lấy nữa mày nhớ hình đội viên vậy đó. Đi thì đi đi. Gì? Răng xe tôi đi ông mẹ thằng đang ông đẻo như ông phi thẳng như đụng đôi nữa. Ra thì mình đừng làm ăn đi. Con ấy có là mình ngạo. Mình ngạo à? Này có camera kỹ này đàng hoàng nhá. Xe camera được khi cơ quan công an đến, chạy chiếc xe ta đi nào ra.